Đau nghe. Đau nghe, đón đón. Đừng đừng nhớ nghe, đừng nhớ nghe. Đau nghe con gái, đón nghe. Biết đau rồi, đón đón đón. Đau đau nghe. Ngồi bên nó không gạo hả chị? Ý là cũng có người bên nó hả? Ủa, hồi xóm em gái hả bé? Đau ngay. Xuống vô chợ cũng thấy rồi, cũng đau lắm này.
chục bên đây đi vậy đâu cũng sợ đông hết chứ. Cuối tuần xuống xuống chỗ Lộc Anh đi chị. Biết đa rồi rón ha, chị nạn trước mới học to. Đau đau rón rón ngay. Đau quá mắng cười. Cái đậu hết rồi, cái thứ nào hết rồi. Nó gọi nó kêu mít.
con mới dốt lên chứ ha. Đù mà mới đá trùm mà từ chân tới đà mới á. Tặng tặng nó một khúc nữa thì á, chịu ngủ lại một tặng. Như tụi tao là tét được. Cái đó là mình thở mà điện nhá, tét với đó, tét tụi tao. Cái làm ngát luôn đó, cái sao đó tao kêu hao hao là đem theo cái mày nó lên tao. Suy nghĩ biết tao mà đem lên một chỗ mùa đĩa không? Cái bồi tài bồi đĩa tao là tao ta nhìn cho mi cái thùng lót nó đang bị bỏ vô đường á. Cái được cái thùng lót nó đựng nó chắc mà không có đựng nó gì á. Cái kêu bỏ vô đường á, cái tao kêu à, lấy nha. Chứ lạnh quá, tìm cái hút khóc cho cái đó. Chứ ta là cái hút khóc vô đó. Nhưng mà ôm cái gì cũng tắt ra mà nhỏ ai buồn. Chị ngủ chị trùm tài nào, cái chân điện xón đầu, hâm số, hâm chiếm rồi còn ngủ rồi biết em rồi. Em cứ còn nói gì mà em đi đi mà ta đi lúa quá trời. Khăn ngay. Thôi chị em lâu ngày mới gặp mà thấy núi rôm rõ kinh. Hẹn thấy như đời như hẹn tổng thống nữa. Không mày, cũng bận bị lắm mày nghe. Tại hôm giờ ấy là không như hôm bận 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 mưa à. À, có tưởng sai chẳng hạn. Khi mà mưa. Đứa mua cái nào mụn không đau? Không, miếng cái không đau. Để đó ta ghim bụng. Mà có mụn ẩn ở dưới do lẫn xe đãi lên tùy người à. Tốt mùa hôi đau đó rón này đà nhưng mà rón này không đừng khác đừng khác đừng khác đừng khác đừng khác xin lỗi rón mới hết mụn được ngay nãy trước mới học to thôi. Lùm mấy hộp to, nẹo hộp to ngay. Nào đồng khắp. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Khác lẫn đa hung á. Đừng khác ngay, đừng gồng ngay. Mẹ nuốt cái em khác á, mẹ đừng nuốt. Rồi sắp xong rồi. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Hai. Trời, em dụ lắm, cố lên, ngay. Rồi rồi rồi, mọc học em mới thôi chị. Rồi, xong rồi. Xong rồi.